Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh khoai tây nướng chảo nha. Nhưng thịt củ nè, bánh khoai tây giòn, thơm phức, bổ dưỡng luôn. Thì đừng có bỏ qua cái món bánh ngon này cho cả nhà thưởng thức. Đơn giản, nhanh gọn, không có cần dùng đến lò nướng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình có đây 2 củ khoai tây. Khoai tây này thì các bạn luộc chín sẵn đi. 2 củ này là khoảng nửa ký. Khoai tây giúp cho cái bột của mình nó xốp giòn ngon, nó hơi trơn chút xíu. Các bạn luộc xong còn nóng nóng thì mình tán nó dễ hơn là nguội, để nguội thì nó sẽ hơi cứng á, tán thật là mịn luôn. Khoai tây tán xong rồi nè, trong bột này là mình không có dùng men, cũng không có cần dùng bột nở, cho nên là kết hợp khoai tây. Mình thêm vào trong này 2 chén bột mì đa dụng là 300g, dùng loại nào cũng được. Thêm vô muỗng canh đường cho vỏ bột nó đậm đà hơn, chút xíu muối nữa nha, cho nó ngon. Rồi trộn đều lên cái. Khoai tây thì các bạn luộc lên nó khô ráo thì mình trộn vào trong bột nó sẽ hút được nhiều nước. Còn các bạn hấp hoặc là luộc mà nó còn hơi ẩm nước thì chút cái lượng nước nó sẽ ít hơn. Thì mình cho trước vào trong này là 200ml đi. Nếu như có khô thì mình thêm, chứ đừng có cho nhiều quá một lần, nó lỡ nó nhão mất công mình phải thêm bột khô vô nữa. Trộn đều qua cái. Mình thấy có khô khô á, thấy nó chưa có hút hết phần bột nè, thì các bạn cho thêm chút xíu nước nữa. Cứ cho đại đi, không có cần phải chính xác đâu. Mình cho vô từ từ, mình trộn sao mà thấy cái cục bột của mình nó ẩm, nó mềm, chứ đừng có cứng. Nó cứng là chút ra cái bánh nó sẽ không được ngon. Vậy là được rồi đó. Phần nhân thì mình có đây một củ hành tây nha, sắc mỏng mỏng, rồi các bạn sẽ sắc hạt lựu lại cho nó đều, thì mình để qua một bên trước. Một củ cà rốt nữa, mình cũng sắc lát ra mỏng mỏng, nhưng mình chỉ làm đơn giản vậy thôi à. Cà rốt và hành tây sắc hạt lựu lại cho nó nhuyễn nhuyễn nha, cho vào trong nhân nó mới đều, nó ngon hơn. Đừng có sắc to quá, nó chín không kịp nữa đó. Cho dầu vào chảo làm nóng trước một cái, rồi các bạn cho hành tây vô. Mình xào lửa lớn cho nó săn, nó dậy mùi thơm lên. Rồi mình sẽ thêm vào đây 200g thịt nạc xay. Xào đều lên với lửa lớn cho nó đừng có bị chảy nước phần nhân á. Rồi tiếp theo thì các bạn sẽ cho cà rốt vô luôn. Một củ cà rốt là phần nhân bánh này nó vừa hả, đừng có nhiều quá nó bị dư á. Mình làm nhân này cho một cái bánh. Rồi xào đều lên chút xíu cho nó săn, nó thơm, nó dậy mùi lên chút. Mình sẽ nêm vào trong này muỗng canh đường đi cho nó đậm đà, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh dầu hào. Rồi xào đều lên cái. Phần nhân nó phải khô khô ha, nó mới ngon, chứ các bạn làm mà nó bị ẩm ướt quá là vô bánh nó nhão. Cuối cùng là chút xíu tiêu xay nữa cho nó thơm nhân nè. Hành lá sắc nhỏ cũng cho vô luôn. Nhân này là nó cũng đã chín một phần rồi, chút nữa mình nướng bánh lên nữa là nó chín thêm. Cái chảo này là cái chảo 22, mình sẽ cho dầu ở dưới một ít thôi, rồi cái cho bột lên vàng. Cái cục bột hồi nãy là sẽ chia làm 2 phần, một phần ở dưới đáy, một phần ở trên mặt, còn phần nhân thì ở giữa. Chảo vậy là nó vừa với cái phần bột và bánh nhân vậy luôn. Còn nếu mà các bạn làm chảo nhỏ hơn, có thể làm được 2 cái bánh. Nhân thì cho hết toàn bộ vô luôn, dàn nó ra cho nó phủ đều hết cái mặt bột, thì chút các bạn cắt bánh ra nó mới đều nhân đều bột. Lớp bột còn lại thì mình cho lên trên mặt, cũng dàn mỏng ra. Nhớ là để lửa thiệt là nhỏ ha, mình nướng bằng bếp ga, để lửa nhỏ thôi cho bánh nó chín đều, bột nó mới chín kỹ, chứ không thôi các bạn để lửa lớn quá là nó bị khét. Dàn mỏng ra xong rồi nè, bây giờ đậy nắp lại cho nó có hơi nó mới chín, chứ các bạn không đậy nắp nó chín có một mặt ở bên dưới à. Mình nướng cái bánh này khoảng 15 phút với lửa nhỏ. Thì trong thời gian nướng các bạn nhớ kiểm tra nha, xem cái đế bánh nó vàng chưa, chứ cứ để nướng hoài là nó bị cháy khét xung quanh, mà ở trên thì nó còn sống. Và nhớ mình xay cái chảo đều đều để cho nó tiếp xúc đều cái mặt lửa, thì bánh nó mới chín đều ngon.
Nó vàng đều cái đế bánh á, thì các bạn hãy úp nó ra. Còn nếu nó chưa vàng á, thì mình nướng thêm chút nữa nha, cho nó vàng thì nó mới ngon. Úp lên, mình sẽ nướng thêm một mặt ở trên nữa, phải nướng đều hai mặt nó mới ngon. Cái mặt ở dưới này á, là mình có dầu rồi nên là cái mặt ở trên úp xuống không có cần phải thêm dầu đâu, cứ nướng tiếp tục khoảng 10 phút nữa là nó chín ngon đều à. Nó phải vàng vậy nó mới thơm và nó giòn bánh nha, chứ nó trắng mà nó không thơm đâu. Bánh nướng hai mặt mà nó vàng ngon rồi á, thì mình tắt bếp mình lấy ra. Vậy là xong rồi đó. Một ổ bánh khoai tây nhưng thịt củ, giòn thơm, bổ dưỡng, đơn giản chỉ với cái chảo chống dính ngay tại nhà, không có cần dùng lò nướng. Còn ngoài ra các bạn dùng lò nướng cũng được nha, mình cho vô cái khuôn 22 thì các bạn nướng 180 độ khoảng nửa tiếng á. Lửa trên dưới thì bánh nó mới chín đều. Bánh ở bên trên này giòn rụm luôn nè, mặt trên mặt dưới thì cũng giòn hết á, hai mặt đều á, có tiếp xúc với dầu, nó giòn mà nó thơm lắm. Nướng chảo cũng không thua nướng lò đâu. Cắt bánh ở bên trong thì nó xốp mềm nè, ở bên ngoài á, thì nó giòn giòn thơm lắm. Bánh có khoai tây á, thì bổ dưỡng ngon này, bột nó cũng không cứng nữa, mà đặc biệt á, là mình không có cần dùng đến men nở, cái lớp bột của mình nó vẫn xốp ngon giống như dùng men vậy đó. Đây nhìn cái bánh ngon quá ha. Một bữa sáng tiện lợi với bánh khoai tây bổ dưỡng ngon lành luôn. Ngoài thịt heo các bạn cũng có thể kết hợp thịt bò và cà rốt cũng ngon luôn, hành tây xào cùng cũng ngon, hoặc là tôm cũng ngon nữa. Nhưng thì tùy ý à, thịt heo, thịt gà hoặc là tôm hoặc là thịt bò, đặc biệt là cái lớp bột nó ngon thì cái phần nhân á, mình kết hợp nhân loại nào cũng ngon hết. Đơn giản nha, bỏ ra ít phút là các bạn đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Ngon lắm, bột giòn giòn thơm thơm, nhân thì đậm đà ngọt ngọt, có khoai tây á, thì nó bùi bùi, thêm cà rốt ở bên trong nữa nên là nhân ăn nó không có bị ngán, ăn nó càng ngon. Còn ngon hơn cả các bạn làm pizza nữa, đơn giản nhanh gọn ha, không có tốn nhiều thời gian, cũng không cầu kỳ, ai cũng sẽ làm được ngay tại nhà thưởng thức luôn. Thì bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.